Đoàn công tác của xã Long Hải vừa đến thăm, động viên và tặng quà cho 6 chiến sĩ mới của địa phương nhập ngũ năm 2026 đang học tập huấn luyện tại Trung đoàn Minh Đạm thuộc Bộ Tư lệnh Thành phố Hồ Chí Minh. Theo đánh giá của trung đoàn, qua 2 tháng huấn luyện, các chiến sĩ mới đã đoàn kết, thích nghi được nền nếp, chế độ hàng ngày, thực hiện tốt nội dung, chương trình huấn luyện, chấp hành nghiêm kỷ luật quân đội, quy định đơn vị. Bày tỏ niềm vui trước sự trưởng thành của các chiến sĩ, lãnh đạo xã Long Hải mong muốn trong thời gian tới, các chiến sĩ phát huy truyền thống của quê hương, tích cực học tập, rèn luyện, phấn đấu trở thành những quân nhân ưu tú, xứng đáng với sự tin tưởng của cấp ủy, chỉ huy đơn vị và cấp ủy, chính quyền địa phương và gia đình. Dịp này, chính quyền địa phương đã trao tặng nhiều phần quà ý nghĩa cho Trung đoàn Minh Đạm, 6 chiến sĩ mới và 3 chiến sĩ nhập ngũ năm 2025 cũng đang học tập, huấn luyện tại đơn vị.